Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò xốp nha. Một công thức bánh bò rất là đơn giản, từ gạo xay. Nhưng mà mình làm theo cái kiểu này mình không cần phải ủ nhiều đâu. Chỉ cần 1 đến 2 tiếng đồng hồ là có bánh bò ngon thưởng thức rồi. Thì mời các bạn cùng thực hiện để có bánh bò ngon cho gia đình thưởng thức nha. Đầu tiên thì mình dùng gạo. Gạo này thì mình dùng cái loại mà gạo khô xốp, ngâm qua một đêm để cho cái hạt gạo nó nở ra thì mình xay nó sẽ mịn nhanh hơn. Thì gạo các bạn có cái loại gạo Tài Nguyên dùng cũng được, gạo Hàm Châu hoặc là gạo hạt dài. Mình vo lại cho sạch xong rồi các bạn cho hết vô trong cối sinh tố nha. Xay bằng cối sinh tố cũng nhanh nữa. Cho hết vô luôn và cho nó ráo nước một chút nữa, mình sẽ lường phần nước sau. Mình sẽ thêm vào đây 200ml nước để mình xay gạo. Các bạn sẽ xay cho phần gạo của mình nó mịn ra. Xay một chút xong rồi cái tắt, xong rồi các bạn xay tiếp, làm vậy nó không có bị nóng gạo. Mình xay đến khi nào mà mình thấy nó mịn thì một chút nữa mình cho đường vào mình xay tiếp. Tiếp theo thì mình dùng 200ml nước cốt dừa. Nước cốt nhất nước cốt càng béo thì bánh bò nó càng ngon nha, tại vì mình không có cần dùng nước dảo. 170g đường, muối, vani, 1 muỗng cà phê men khô, men này men ngọt cái loại men làm bánh mì. Các bạn sẽ cho hết phần đường vô trong cối để mình xay tiếp để cho đường nó tan ra. Mình sẽ xay cho phần đường để nó tan ra nha. Bột của mình nó sẽ hơi đặc chứ nó không có quá lỏng đâu, nên các bạn khuấy sơ để cho phần đường nó được tan nhanh. Thì mình thấy phần đường nó tan ra bột mịn là được Mình sẽ rây lại, dùng cái rây mà nó hơi dày để cho phần bột của mình nó mịn hơn. Những cái lợn cợn ở bên trên thì bỏ đi. Phần bột mình đã làm xong rồi nè, bột mịn và nó lỏng, nó không có quá lỏng. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết phần men vô. Mình dùng men này 1 muỗng cà phê lưng thôi, đừng có quá dung lên. Trộn đều lên nha, cho men nó tan ra. Thì dùng cái men này các bạn ủ nhanh lắm, chỉ cần 1 đến 2 tiếng đồng hồ Trộn cho phần men nó tan ra hẳn rồi nè. Mình khuấy sơ đến khi nào mà men nó tan ra là được. Rồi xong rồi cái đậy kín lại để mình ủ. Có thể đậy bằng cái bọc hoặc là mình dùng cái khăn cũng được nữa. Đậy cho nó kín hơi. Các bạn sẽ ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ. Trời nắng thì 1 tiếng là được. Trong thời gian này thì mình cho hết phần muối vô chảo nè. Vani cho vô luôn. Vani sẽ giúp cho bánh bò thơm hơn. Các bạn sẽ cho phần nước cốt dừa mình chuẩn bị vô đây, 200ml nước cốt dừa. Nước cốt này là nước cốt nhất cho nên là mình nấu lên nó sẽ đặc lại Khuấy ở trên bếp cho nó sôi lên nha, cho phần muối này nó tan ra. Hồi nãy mình ủ bột mình không có cho muối để cho bột nó nhanh nở Sau khi mà nước cốt nó tan ra nè, nó sẽ hơi đặc sệt lại một chút rồi mình tắt bếp. Quay trở lại thau bột thì mình ủ được 1 tiếng đồng hồ. Các bạn ủ đến khi nào mà thấy cái bong bóng bọt nó nổi nhiều ở trên mặt bột vậy nè thì bột nó mới đạt nha. Cái nước cốt này nó phải nguội hẳn thì các bạn mới cho vô trong bột. Mình nấu nó sắc lại. Rồi bây giờ mình trộn đều lên nha. Nước cốt phải nấu, tại vì nếu mà các bạn không nấu thì khi mà mình cho vô bột mình hấp bánh liền không có được đâu. Bột nó sẽ bị lỏng ra, nó chai bánh. Mình phải nấu lên. Rồi khuấy đều xong rồi để qua một bên. Mình dùng những cái khuôn làm bánh lăng nè để hấp bánh bò. Nếu mà các bạn không có khuôn này thì dùng những cái chén nhỏ nhỏ. Và nhớ thoa sơn lớp dầu ăn. Rồi cái mình không múc bột mình cho vô nha. Cái khuôn này thì mình không có cần phải múc đến khi mà nó đầy tràn lên, tại vì bánh mình còn nở nữa. Các bạn cũng trừ hao. Mình múc đừng có đầy quá. Múc đều hết những cái khuôn bánh. Mình dùng hết tổng cộng là bao nhiêu đây khuôn bánh nè.
Mình sẽ đem đi hấp nha. Và hấp bánh bò các bạn nhớ mình bắt sẵn nồi nước sôi và hấp bánh với lửa lớn trong vòng 10 phút. Đúng 10 phút các bạn tắt bếp luôn, xong rồi cái mình mở nắp ra nhẹ, làm vậy bánh nó không có bị sẹp và bánh nở đều nè, rất là thơm mùi nước cốt dừa luôn á. Bây giờ sẽ lấy bánh ra luôn. Làm bằng cái khuôn này thì các bạn bánh nó hơi nguội là mình lấy ra nó chóc à. Còn nếu các bạn làm bằng cái chén thì phải đợi cho nó nguội hẳn luôn, mình phải lấy ra khỏi khuôn nó dễ nha. Bánh nó nở lên nè, mở bằng cái miệng của cái khuôn luôn á, và bánh xung quanh nó không có bị dính, nhẹ tay, không có bị chai cứng. Làm bánh mà các bạn cầm lên nó nặng tay á, là cái phần bột nó chưa có nở đều. Còn hấp mà nó bị sẹp á, là do các bạn ủ chưa có đủ giờ. Khi mà mình hấp xong mình nhớ tắt bếp rồi hãy mở nắp ra, làm vậy bánh nó không có bị sốc nhiệt. Thì khi mở ra nó sẽ không bị sẹp lại nha. Rất là mềm và xốp luôn. Cái bề mặt ở bên trên nó láng mịn nè. Xung quanh bánh mềm, xốp đều luôn ha, không có bị chai. Làm bằng men mà mình thấy nó cũng vẫn có cái độ xốp ngon, giống như là mình làm bằng cái ủ cơm nguội vậy đó. Bánh bò bông xốp rất là ngon và dễ làm, không có tốn nhiều thời gian, nhưng mà mình vẫn có bánh bò ngon để thưởng thức. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và like, chia sẻ các video của kênh. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.